Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè trôi nước với cái cách đặc biệt này, chè tam sắc, nhìn rất là bắt mắt luôn. Và cái viên chè thì mình để sang ngày ăn vẫn dẻo mềm ngon. Và cái công thức nấu cùng với nước cốt dừa vừa béo vừa ngon mà lạ miệng nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 100g đậu xanh. Đậu xanh này các bạn vo rửa cho sạch. Có thời gian thì mình ngâm ít nhất khoảng 1 tiếng cho đến 3 tiếng đồng hồ nha. Để cho phần đậu nó nở mềm thì mình nấu nó nhanh. Cho hết phần đậu xanh vô trong nồi để nấu. Với đậu xanh đã ngâm nước trước thì các bạn cho vào đây 300ml nước thôi. Rồi mình bật bếp và mình nấu cho nó sôi. Khi đậu nó sôi lên thì các bạn hạ lửa nhỏ, mình nấu riu riu vậy nè, để cho nó cạn nước để phần đậu nó chín. Rồi mình để yên vậy nha, đừng có đậy nắp nó sẽ bị trào. Ở đây thì mình có một củ khoai tây khoảng 200g. Mình hấp cho nó chín xong tán mịn rồi cho vô trong thau. Bắt đầu pha bột. Phần bột mình chuẩn bị ở đây là bột nếp thì các bạn dùng loại nào cũng được nha. Cái gói này tới 500g lận, mình chỉ dùng khoảng 400g thôi. Cắt nó ra. Rồi xong các bạn cho vào đây 400g. Cứ một chén bột là 150g á. Khuấy sơ cho nó đều với phần khoai tây. Khoai tây thì giúp cái viên chè nó dẻo mềm và mình để nguội nó không có bị cứng á. Nước ở đây mình dùng là nước sôi, mình lường vào đây 200ml. Cứ cho trực tiếp vô luôn. Rồi cái mình trộn đều lên. Thì ở đây là 400g bột, mình cho vào đây 200ml nước sôi nha. Rồi tùy theo cái độ hút nước của bột. Cứ trộn đều xong rồi các bạn cho nước lạnh bình thường vô. Nước lọc bình thường thì mình dùng ở đây khoảng 100ml nữa. Nhưng mà nếu bột khô thì các bạn có thể cho thêm. Mình cứ trộn lần đầu tiên với nước sôi, sau đó là nước nguội bình thường. Sẽ giúp cho cái viên chè nó không có bị chảy, mà phần bột nó cũng dẻo mềm nữa. Trộn đều xong, bây giờ bột vẫn còn ấm ấm các bạn sẽ nhồi cho nó dẻo và nó quyện thành khối. Cái bước này thì giúp cho cái viên chè của mình nó dẻo ngon nè. Bây giờ thì mình thấy nó mịn nè ha, và nó quyện thành khối. Trong lúc nhồi mà các bạn thấy nó có hơi khô thì mình cứ thêm nước lọc. Còn nếu mà nó lỡ hơi nhão thì mình cho thêm chút xíu bột nữa. Rồi bây giờ mình sẽ để đây nha, cho nó nở chút xíu, nó mịn vậy nè. Quay qua đây thì mình thoa dầu lên trên cái dĩa lớn hoặc là cái mâm Rồi các bạn sẽ chia bột ra. Khối bột này mình dùng 3 màu nên mình chia ra làm 3 phần. Mình cho vào trong mỗi một khối bột là 2 đến 3 giọt màu thực phẩm. Cái bước mà cho màu này các bạn không thích thì bỏ qua nha. Nhưng mà mình tạo màu này thì cái màu nó bền, nó đẹp. Nấu cái viên chè nó không có bị đổi màu. Hoặc là các bạn dùng màu tự nhiên cũng được. Mình nhồi cho mịn xong thì để qua bên đây. Nhớ thoa dầu ăn để cho bột nó không có bị dính Chia làm 3 phần nè. Quay trở lại nồi đậu, mình hong trên lửa nhỏ, đậy nắp lại để cho đậu nó mềm Bây giờ mình cho vào muỗng canh đường, dằn thêm chút muối. Rồi nhanh tay mình khuấy đều để cho nhân nó dẻo mịn, khỏi cần phải xay nha. Rồi cứ để cho nó khô một chút nữa là được Mình chảy ra cho cái dĩa cho nó nguội bớt. Phần đậu mà nó nguội thì nhân của mình nó sẽ khô ráo hơn lúc còn nóng. Bây giờ các bạn sẽ vo viên. Mình càng nguội là đậu xanh nó càng khô Vo viên thì thấm chút xíu dầu ăn nha, để cho nó không có bị dính. Và cái phần nhân nó cũng láng bóng nữa. Vo lần lượt mình để qua một bên. Quay trở lại bột. Bây giờ thì mình sẽ lấy 3 khối bột. Mỗi một khối bột thì mình lấy một viên nhỏ nhỏ thôi. Rồi cái túm nó lại đều. 3 viên bột nè. Rồi các bạn đè dẹp xuống nha. Ép cho nó dẹp dẹp ra. Giống như là mình làm một cái cục bột bình thường vậy thôi. Nhưng mà mình gom lại 3 cái màu. Rồi xong cái mình túm cái phần nhân vào giữa. Cái lượng bột nó sẽ gấp đôi lượng nhân. Thì cái viên chè của mình nó vừa ăn, nó không có bị quá ngán. Nhớ thoa chút dầu vô trong cái tay rồi cái mình vo tròn. Làm lần lượt ha.
cứ làm mà 3 màu vậy nè, đều nhau, thì chút ra viên chè 3 cái màu sắc nó cũng đều nữa, để cho nó dẹp dẹp rồi cái hãy cho nhân vô. Phần bột này á, mình đã cho khoai vô rồi cho nên là nó cũng không bị chảy đâu, và làm nước ấm nữa. Vo lần lượt cho đến hết nha. Mình cứ làm lần lượt cho đến hết chè. Làm xong hết rồi, thoa dầu vô trong tay, các bạn vo cho nó bóng lại một lần nữa trước khi mà mình đem cái viên chè đi luộc. Cái viên ỉ cũng vậy luôn, mình cũng vo cho nó tròn 3 màu. Bắt nước sôi lên, vừa sôi tim thì mình thả chè vô. Các bạn nhớ vo cho nó tròn lại ha, rồi cái hả thả vô thì cái viên chè của mình nó bóng và nó láng nữa. Mình thả vô một ít xong cái mình đảo nhẹ cái cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy á. Rồi cứ để yên vậy, mình nấu khoảng 5 phút ha, cho viên chè nó nổi lên trên mặt là được à, là nó sẽ chín. Quay qua bên đây thì mình dùng 50g bột bán ngâm nước cho nở mềm. Rồi mình thêm vào nửa lít nước để nấu. Nấu cho cái bột bán nó chín á. Mình nấu sôi lên chút xíu à, khoảng chừng 5-10 phút là nó chín, tại mình ngâm trước rồi á. Quay qua chè, luộc 5 phút là nó nổi lên trên mặt. Bây giờ các bạn vớt lên, rồi cái mình thả qua bên cái nồi bột bán luôn. Bột bán nó sôi lăn tăn vậy nè, thả chè vô thì mình nấu thêm. Trong thời gian mà mình nấu bột bán á, thì nấu chè luôn ha, để cho nó ngon. Cứ thả qua hết luôn, những viên ỉ mình cũng thả qua luôn. Có bọt á, thì các bạn hớt bớt nha, cho cái chè nó trong. Tiếp theo mình dùng nửa lít nước cốt dừa để nấu chè. Bên đây thì mình có 200g đường, dặn thêm muối và vani. Chè các bạn nấu cho nó sôi bùng lên thì mình cho nước cốt dừa vô được rồi, thì cái bột bán nó cũng trong rồi đó. Rồi tiếp tục mình cho đường vô luôn nha. Phần đường này thì tùy thích, các bạn có thể ăn ngọt nhiều hay ngọt ít. Và nấu chè thì phải thêm muối cho nó đậm đà. Vani cũng cho vô luôn. Nấu cho nó sôi bùng trở lại, đường nó tan ra là được, tắt bếp. Chè vẫn còn ấm ấm nóng nóng nè, nhìn màu sắc cũng đẹp nữa ha. Đầu năm mà các bạn nấu chè này thì mình thấy màu sắc rực rỡ thì cả năm nó cũng may mắn nữa. Những viên chè tròn đều sẽ múc ra. Chè này thì mình ăn nóng hay ăn nguội thì cũng ngon nha, không hề bị cứng đâu, vẫn dẻo mềm ngon. Và thường thì nấu bằng cái nước đường, nhưng hôm nay mình thêm nước cốt dừa vô ăn cho nó ngon. Vừa lạ vừa hấp dẫn nè. Rắc thêm lên trên mặt một ít mè rang nữa, nó vừa bắt mắt mà nó thơm thơm. Mình có thắng thêm nước cốt dừa. Nếu thích béo hơn thì mình chan thêm lên ăn cho nó ngon. Còn các bạn không thích béo nhiều thì ở trong chè nó đã có độ béo, độ ngọt sẵn rồi nha, ăn vẫn ngon miệng rồi. Xắn viên chè ra thì cảm nhận được cái độ dẻo của cái chè luôn, rất là ngon các bạn, dẻo mềm thơm. Phần đậu thì bùi bùi nè, đặc biệt cái nước cốt dừa và nước đường ở bên ngoài rất là béo luôn á. Đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, ủng hộ Alo Trà Vinh nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.